Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Việt theo tôi xách vali về nhà đẻ đúng ngày 27 Tết, đó là cái Tết u ám nhất của gia đình tôi. Huyền Ly Di nói về ngày mà cô quyết định rời bỏ cuộc hôn nhân kéo dài 4 năm với mối tình đầu của mình. Bản quyền của trung tâm không gian mạng Việt theo. Thông tin Huyền Ly Di ly hôn do cô bạn thân kim nữ chính ghét thì yêu thôi lỡ miệng tiết lộ. Nhưng Huyền Ly Di bảo Phương Anh không hề lỡ lời, bởi vì cô không có ý định giấu giếm chuyện này với công chúng. Giọng đọc thuộc bản quyền trung tâm không gian mạng Việt theo. Chỉ là chưa chọn được thời điểm và cách thức công bố sao cho phù hợp. Cuộc hôn nhân của cô đã chính thức khép lại về mặt thủ tục pháp lý được vài tháng nay, nhưng thực chất kết thúc từ trước Tết Nguyên đán 2018. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Việt theo. 1 năm rưỡi qua, nữ diễn viên đã ổn định cuộc sống, vượt qua khủng hoảng hậu ly hôn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ trung tâm không gian mạng Việt theo. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của trung tâm không gian mạng Việt theo. Cô chỉ còn một nỗi lo canh cánh trong lòng, đó là làm thế nào để nuôi dạy được con trai 4 tuổi nên người. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt theo. Có gần 6 năm yêu trước khi quyết định về chung một nhà, vậy mà chỉ chưa đầy 4 năm đã tan vỡ. Chuyện này có liên quan gì tới công việc của Huyền Ly Di hay không? Công việc của tôi chưa bao giờ là thủ phạm. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Việt theo. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt theo. Từ năm 2010, khi tôi và chồng còn yêu nhau, tôi đã đi đóng phim rồi. Chồng tôi chưa bao giờ can thiệp hay ghen tuông với công việc của tôi. Khi cưới nhau về, mẹ chồng tôi từng góp ý, bảo tôi kiếm công việc gì như ngân hàng cho ổn định nhưng tôi từ chối. Bà cũng rất vui vẻ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Việt theo. Cả nhà chồng đều mê công việc của tôi. Nhưng có lẽ do tôi là nghệ sĩ nên khi gia đình tan vỡ, ai cũng nghĩ lỗi là ở tôi. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của trung tâm không gian mạng Việt theo. Tất cả mọi người đều chỉ mũi dùi vào tôi, nào thì công việc của tôi đi sớm về khuya, nào thì tôi cặp đại gia, nào thì tôi giờ có cuộc sống tốt rồi, thăng tiến hơn, thành công hơn nên rũ bỏ quá khứ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Việt theo. Tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Việt theo. Tôi chỉ có thể nói rằng không phải như vậy. Còn vì sao thì tôi không nói được. Vợ chồng ly hôn tất nhiên phải có chuyện, mà nói ra thì thành nói xấu nhau. Tôi chỉ có thể nói rằng, tôi đã cố gắng hết sức trước khi quyết định xách vali ra khỏi nhà. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Việt theo. Chồng cũ là mối tình đầu của chị từ thời sinh viên. Cả hai đi qua tuổi thanh xuân cùng nhau tới gần 10 năm trời thì rất khó có thể nói là không hợp nhau nữa. Đó là một tình yêu không vụ lợi. Bản quyền của trung tâm không gian mạng Việt theo. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Việt theo. Nhưng tình yêu tuổi sinh viên cũng có sự thiếu chín chắn. Khi lấy chồng, tôi mới 24 tuổi, chưa có đủ kinh nghiệm lẫn trải nghiệm để bước vào cuộc sống hôn nhân, làm dâu làm vợ làm mẹ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt theo. Lúc đó tôi suy nghĩ đơn giản rằng yêu nhau gần 6 năm rồi thì cưới thôi. Tôi không biết rằng, để đi cùng nhau đến hết cuộc đời thì yêu thôi chưa đủ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi trung tâm không gian mạng Việt theo. Do tính chất công việc, chị phải giao thiệp nhiều. Đã khi nào chị phải đối mặt với những lời ong bướm tán tỉnh từ người khác giới chưa? Khi bắt đầu sự nghiệp thì tôi đã yêu chồng tôi rồi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Việt theo. Và tôi ho hết ra. Ai cũng biết tôi yêu ai, sau đó cưới ai, đẻ con năm nào. Những thông tin đó như một vỏ bọc của tôi vậy. Người ta nhìn tôi là biết hoa đã có chủ nên tôi chưa bao giờ bị một ai tán tỉnh hay buông lời khiếm nhã. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ trung tâm không gian mạng Việt theo. Trong chương trình Một Tiếng Kể Hết phát sóng tháng 10 năm 2017, chị chia sẻ rằng đã phải ôm con mới sinh vào Nam vì không thể chịu nổi cuộc sống vợ chồng, hay chuyện chị và mẹ chồng từng mâu thuẫn trong việc chăm sóc con nhỏ. Thực ra chuyện đó là do tôi bị trầm cảm sau sinh. Giọng đọc thuộc bản quyền trung tâm không gian mạng Việt theo.
Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sau đó tôi đã cân bằng lại được. Trước đây, ai cũng bảo tôi là Huyền sướng thế. Tôi cũng thấy tôi sướng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn bè tôi bảo con gái canh ngọ vất vả lắm, tôi cũng không tin. Tôi bảo, tao sướng bỏ ít chắc chả bao giờ tao kiếm được ai thương tao như chồng tao. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chồng tôi rất chiều tôi. Ngày con còn nhỏ, đem đòi sữa, tôi chỉ cần gãy gãy chân chồng là anh dậy đi pha sữa cho con. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bố mẹ chồng tôi cũng rất tốt. Ông bà chăm con cho tôi hết, tôi không phải làm gì cả. Con mình mà như con ông bà, tôi cứ lao đi kiếm tiền thôi. Nhưng đằng sau cánh cửa mỗi gia đình luôn có rất nhiều thứ mà người ngoài nhìn vào không thể nào hiểu được tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi chị quyết định ly hôn, bố mẹ chị nói gì? Tôi xách vali về nhà đẻ đúng ngày 27 Tết âm lịch, bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bố mẹ tôi sốc. Tôi vốn là đứa lì lợm, hạnh phúc thì gặp ai cũng kể nhưng đau buồn thì tuyệt đối không hé nửa lời. Khi bố mẹ tôi biết chuyện thì mọi sự đã xong rồi. Bố mẹ tôi cứ tưởng con gái em ấm lắm, không ngờ lại có những chuyện như thế xảy ra. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bố tôi bật khóc, cả nhà khóc theo. Nhà tôi thì chật quá, tôi muốn khóc cho thỏa mà không có chỗ để khóc. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sợ mọi người nghe thấy, sợ cô nem nhìn thấy, tôi bịt tay lên miệng mà khóc, mắt nhìn con cảm thấy không có một con đường sáng nào. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bố tôi trách tôi tại sao lúc khó khăn không chia sẻ với bố mẹ mà để mọi sự ra nông nỗi này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhìn bố mẹ rơi vào tình cảnh ấy, tôi cảm thấy tội lỗi vô cùng. Nhưng tôi không làm khác đi được. Chẳng lẽ hơi tí lại về mắt bố mẹ, bận cùng bất đắc dĩ tôi mới phải xách vali về nhà, chứ nếu có thể cố gắng được tôi đã tiếp tục cố gắng. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đó là lần đầu tiên trong gần 4 năm hôn nhân tôi bỏ nhà chồng ra đi và đi luôn không quay trở lại. Bố mẹ chồng chị thì sao? Cô nem là cháu duy nhất của ông bà nên ban đầu ông bà sợ mất cháu. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng tôi không bao giờ nỡ lòng ngăn cản tình cảm đó của ông bà. Tôi xót cho bố mẹ chồng đến tuổi này rồi còn phải lao tâm khổ tứ vì con. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi ly hôn, tôi được quyền nuôi con nhưng tôi thuê nhà ở ngay gần nhà nội để con chạy đi chạy lại giữa hai bên. Lúc thì con ở với mẹ, lúc thì con ở với ông bà và bố. Khi nào tôi bận rộn, tôi lại đưa con sang gửi ông bà. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Con trai chị đã ý thức được việc bố mẹ không còn ở với nhau nữa hay chưa? Con biết việc bố mẹ không ở cùng nhà. Vào dịp Tết Dương lịch vừa rồi, con khiến tôi giật mình khi hỏi: mẹ ơi mẹ, tại sao bố và mẹ không cùng đưa con đi học? Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi đau lòng quá. Tôi đành phải nói với con rằng, vì khi mẹ rảnh thì bố bận, bố rảnh thì mẹ lại bận. Khi nào bố mẹ cùng rảnh thì sẽ đưa con đi. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Con cũng hay phân biệt nhà con và nhà mẹ. Với con, nhà con là nhà ông bà nội. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịp Tết âm lịch vừa rồi, con ăn Tết với ông bà nội. Khi tôi mang quà sang chúc Tết thì con chạy ra bảo: hôm nay mẹ đến nhà con à?
Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Hay mỗi khi về mẹ con bảo, hôm nay về nhà mẹ à, tôi phải nói với con, nhà mẹ cũng là nhà con, nhà ông bà cũng là nhà con. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Con có hai nhà nhé, chị có lo lắng khi làm mẹ đơn thân, phải gánh vác cả vai trò làm cha của con hay không? Tôi không phải gánh vác vai trò làm cha. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vì bố của con vẫn quan tâm chăm sóc con, vai trò làm mẹ của tôi còn chưa gánh vác nổi. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giờ ông bà nội vẫn đang bù đắp vai trò của cả bố lẫn mẹ cho con, nhưng tôi rất lo lắng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông bà chăm sóc thì tôi yên tâm tuyệt đối, nhưng nhiều lúc nằm một mình mà tủi thân. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi sợ mất con, khóc. Thời gian tôi dành cho con ít ỏi quá. Tôi cũng chưa biết phải dạy dỗ con thế nào để con khôn lớn, mạnh mẽ, trưởng thành. Sau 1 năm rưỡi ly hôn, chị đã hoàn toàn vượt qua nỗi buồn cũ hay chưa? Thời điểm này tôi đã vượt qua. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. May mắn là giai đoạn khủng hoảng nhất với tôi chỉ kéo dài chừng 5 đến 6 tháng. Khi đó, tôi đã khóc rất nhiều. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những cơn phẫn uất trào lên bất kể lúc nào mà tôi không kiểm soát nổi. Có lúc đang ngồi ăn cơm ngoài phòng khách tôi bỗng ném cái bát xuống sàn mà không hiểu vì sao, rồi hòa lên khóc. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mẹ tôi ôm cháu trong phòng ngủ thấy thế cũng khóc theo. Nem nhìn thấy mẹ khóc bà khóc thì cũng sợ hãi khóc. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhưng có lẽ ông trời không lấy đi của ai tất cả. Hôn nhân đổ vỡ thì công việc của tôi lại thuận lợi hơn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chỉ nửa năm sau đó, tôi đã mua được nhà. Dù việc kiếm ra tiền lúc đó không làm tôi vui.